Trong video trước, bạn đã thấy một số ứng dụng rộng rãi mà bạn có thể áp dụng các mô hình chuỗi. Hãy bắt đầu bằng cách xác định ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng để xây dựng các mô hình chuỗi này. Để có một ví dụ minh họa, giả sử bạn muốn xây dựng một mô hình chuỗi để nhập một câu như sau: Harry Potter và Hermione Granger đã phát minh ra một phép thuật mới. Và đây là các nhân vật, nhân tiện từ loạt tiểu thuyết Harry Potter của J.K. Rowling. Và giả sử bạn muốn một mô hình chuỗi tự động cho bạn biết tên người ở đâu trong câu này. Đây là một bài toán được gọi là nhận dạng thực thể có tên, và nó được sử dụng bởi các công cụ tìm kiếm. Ví dụ, để lập chỉ mục tất cả, giả sử tin tức 24 giờ qua về tất cả những người được nhắc đến trong các bài báo, để họ có thể lập chỉ mục chúng một cách thích hợp. Và các hệ thống nhận dạng thực thể tên có thể được sử dụng để tìm tên người, tên công ty, thời gian, địa điểm, tên quốc gia, tên tiền tệ, v.v. trong các loại văn bản khác nhau. Bây giờ với đầu vào x này, giả sử bạn muốn một mô hình xuất ra y có một đầu ra cho mỗi từ đầu vào, và đầu ra mục tiêu y mong muốn cho bạn biết đối với mỗi từ đầu vào, đó có phải là một phần của tên người không? Và về mặt kỹ thuật, đây có lẽ không phải là cách biểu diễn đầu ra tốt nhất. Có một số cách biểu diễn đầu ra phức tạp hơn cho bạn biết không chỉ một từ có phải là một phần của tên người hay không, mà còn cho bạn biết điểm bắt đầu và kết thúc tên người ở đâu trong một câu. Bạn có thể muốn biết Harry Potter bắt đầu ở đây và kết thúc ở đây, bắt đầu ở đây và kết thúc ở đây. Nhưng đối với ví dụ minh họa này, tôi sẽ chỉ sử dụng cách biểu diễn đầu ra đơn giản hơn này. Bây giờ, đầu vào là một chuỗi 9 từ. Vì vậy, cuối cùng, chúng ta sẽ có 9 tập hợp các đặc trưng để biểu diễn 9 từ này. Và chỉ mục vào các vị trí trong chuỗi, tôi sẽ sử dụng x và sau đó là dấu ngoặc nhọn trên 1, 2, 3 v cho đến x ngoặc nhọn 9 để lập chỉ mục vào các vị trí khác nhau. Tôi sẽ sử dụng xt với chỉ số the để lập chỉ mục vào các vị trí, bạn biết đấy, ở giữa chuỗi. Và thê ngụ ý rằng đây là chuỗi thời gian. Mặc dù chuỗi có phải là chuỗi thời gian hay không, tôi sẽ sử dụng chỉ số the để lập chỉ mục vào các vị trí trong chuỗi. Và tương tự đối với đầu ra, chúng ta sẽ gọi các đầu ra này là y ngoặc nhọn 1, 2, 3 v.v. cho đến y 9. Chúng ta cũng hãy sử dụng thê chữ x để biểu thị độ dài của chuỗi đầu vào. Vì vậy, trong trường hợp này có 9 từ. Vì vậy thì x bằng 9 và chúng ta sẽ sử dụng t để biểu thị độ dài của chuỗi đầu ra. Trong ví dụ này, thì x bằng t, nhưng như chúng ta đã thấy trong video trước, thì x và t có thể khác nhau. Vì vậy, bạn sẽ nhớ rằng trong ký hiệu mà chúng ta đã sử dụng, chúng ta đã viết x ngoặc tròn y để biểu thị ví dụ huấn luyện thứ y. Vì vậy, để tham chiếu đến phần tử thứ thê hoặc phần tử thứ thê trong chuỗi của ví dụ huấn luyện y, chúng ta sử dụng ký hiệu này. Và nếu thê x là độ dài của một chuỗi, thì các ví dụ khác nhau trong tập huấn luyện của bạn có thể có độ dài khác nhau. Và vì vậy thê x, y sẽ là độ dài chuỗi đầu vào cho ví dụ huấn luyện y. Và tương tự, y thê có nghĩa là phần tử thứ thê trong chuỗi đầu ra của ví dụ huấn luyện thứ y, và thê y sẽ là độ dài của chuỗi đầu ra trong ví dụ huấn luyện thứ y. Vì vậy, trong ví dụ cụ thể này, bạn biết đấy, thê xy bằng 9, nhưng nếu bạn có một ví dụ huấn luyện khác với một câu gồm 15 từ, thì thê xy sẽ bằng 15 cho ví dụ huấn luyện khác đó. Bây giờ đây là bước thâm nhập nghiêm túc đầu tiên của chúng ta vào NLP hoặc xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Tiếp theo, hãy nói về cách chúng ta sẽ biểu diễn các từ riêng lẻ trong một câu. Vì vậy, để biểu diễn các từ trong câu, điều đầu tiên bạn làm là đưa ra một từ vựng, đôi khi còn được gọi là từ điển, và điều đó có nghĩa là lập một danh sách các từ mà bạn sẽ sử dụng trong cách biểu diễn của mình. Vì vậy, từ đầu tiên trong từ vựng là A, đó thực sự là từ đầu tiên của từ điển. Từ thứ hai là Aaron, và sau đó một chút nữa là từ N. Và sau đó cuối cùng bạn sẽ đến từ Harry. Sau đó cuối cùng là từ Potter. Và sau đó xuống đến có lẽ từ cuối cùng trong từ điển là Zulu. Và vì vậy A sẽ là từ 1,
Eren là từ 2. Và trong từ điển của tôi, từ ẩn xuất hiện ở vị trí hoặc chỉ số 367. Thì Harry xuất hiện ở vị trí 4075, Potter ở vị trí 6830, và Zulu là từ cuối cùng của từ điển, có lẽ là từ 10.000. Vì vậy, trong ví dụ này, tôi sẽ sử dụng một từ điển có kích thước 10.000 từ. Điều này khá nhỏ so với các ứng dụng NLP hiện đại. Đối với các ứng dụng thương mại quy mô hợp lý, kích thước từ điển từ 30 đến 50.000 phổ biến hơn, và 100.000 không phải là không phổ biến. Và sau đó một số công ty Internet lớn sẽ sử dụng kích thước từ điển có thể là 1 triệu từ hoặc thậm chí lớn hơn thế. Nhưng bạn sẽ thấy rất nhiều ứng dụng thương mại sử dụng kích thước từ điển có thể là 30.000 hoặc có thể là 50.000 từ. Nhưng tôi sẽ sử dụng 10.000 để minh họa vì đó là một con số tròn đẹp. Vì vậy, nếu bạn đã chọn một từ điển gồm 10.000 từ, và một cách để xây dựng từ điển này là xem qua các tập huấn luyện của bạn và tìm ra 10.000 từ xuất hiện hàng đầu, hoặc xem qua một số từ điển trực tuyến cho bạn biết 10.000 từ phổ biến nhất trong tiếng Anh là gì, chẳng hạn. Điều bạn có thể làm là sau đó sử dụng biểu diễn one hot để biểu diễn mỗi từ trong số các từ này. Ví dụ, x1 vốn biểu diễn cho từ Harry sẽ là một vector với tất cả các số 0, ngoại trừ số 1 ở vị trí 4075, vì đó là vị trí của Harry trong từ điển. Và sau đó x2 sẽ lại tương tự là một vector gồm tất cả các số 0 ngoại trừ số 1 ở vị trí 6830, và sau đó là số 0 ở mọi nơi khác. Tường được biểu diễn là vị trí 3, 6, 7. Vì vậy, x3 sẽ là một vector với các số 0, 1 ở vị trí 3, 6, 7 và sau đó là số 0 ở mọi nơi khác. Và mỗi vector trong số này sẽ là một vector 10.000 chiều nếu từ vựng của bạn có 10.000 từ. Và cái này, SA, tôi đoán vì A là từ đầu tiên của từ điển, thì x7 tương ứng với từ A, đó sẽ là vector 1. Bạn biết đấy, đây là phần tử đầu tiên của từ điển, và sau đó là số 0 ở mọi nơi khác. Vì vậy, trong biểu diễn này, xt cho mỗi giá trị của thê trong câu của bạn sẽ là một vector one hot. One hot vì có chính xác một số một bậc và số 0 ở mọi nơi khác. Và bạn sẽ có 9 vector trong số đó để biểu diễn 9 từ trong câu này. Và mục tiêu là với biểu diễn này cho x. Để tìm hiểu một ánh xạ, sử dụng mô hình chuỗi đến đầu ra mục tiêu y. Và chúng ta sẽ thực hiện điều này như một bài toán học có giám sát khi chúng ta được cung cấp dữ liệu nhãn với cả x và y. Và chỉ một chi tiết cuối cùng mà chúng ta sẽ nói thêm trong một video sau là điều gì xảy ra nếu bạn gặp một từ không có trong từ vựng của bạn. Câu trả lời là bạn tạo ra một mã thông báo mới hoặc một từ giả mới được gọi là từ không xác định, mà tôi ký hiệu như sau, hoặc nhọn UNK, để biểu diễn các từ không có trong từ vựng của bạn. Chúng ta sẽ nói thêm về điều này sau. Tóm lại, trong video này, chúng ta đã mô tả ký hiệu để mô tả tập huấn luyện của bạn cho cả x và y cho dữ liệu chuỗi. Trong video tiếp theo, hãy bắt đầu mô tả mạng neuron hồi quy để tìm hiểu ánh xạ từ x sang y.